Bạn đang nghe từ kênh Tôi Đọc Sách. Nếu em nhớ, em dẫu biết thu sang rừng thay lá, sao mãi ngồi tiếc nhớ những mùa xuân. Em vẫn biết xuân qua trời sang hạ, sao đông về khóe mắt lại rưng rưng. Nếu em nhớ nhân gian là quán trọ, một sớm nào chờ gót bước đi xa, em sẽ sống cõi lòng luôn rộng mở, như bình minh trải nắng đẹp chan hòa. Nếu em nhớ ngày vui qua rất vội, tắt nụ cười đêm tối chợt vây quanh, sẽ nhìn lại thôi sống đời nông nổi, vén mây mù ngước mặt phía trời xanh. Trôi năm tháng tàn canh đời trắng mộng, lợi danh tình lơ lửng một làn hơi, là thế đấy đâu có gì quan trọng, sống cho đi ý nghĩa kiếp con người. Nếu em nhớ thân xuôi miền cát bụi, sẽ thấy lòng thanh thản giữa phù hư, trong thầm lặng nguyện làm viên đá cuội, lót chân người quy hướng nẻo chân như. Nếu em nhớ đời bôn ba tất bật, dòng miên man còn chảy đến vô cùng, dừng chân lại quay về trong lẽ thật, đốt hương trầm tỉnh thức sống ung dung. Thiền sư Như Nhiên Thích Tánh Tuệ.